Vừa lên xe hoa, Đỗ Mỹ Linh nóng lòng xin vía mang bầu của một MC xinh đẹp. Khán giả mong rằng sớm được nhận tin vui từ cặp đôi Đỗ Mỹ Linh, Đỗ Vinh Quang. Sau 2 năm hẹn hò, ngày 23 tháng 10 vừa qua Đỗ Mỹ Linh, Đỗ Vinh Quang chính thức lên xe hoa với một đám cưới hoành tráng. Đám cưới của nàng hậu quy tụ nhiều gương mặt đình đám trong VBIT như Tiểu Vi, Ngọc Hân, Quân A, T, Lương Thùy Linh, MC Thu Hoài. Mới đây, trên trang cá nhân Thu Hoài đăng tải khoảnh khắc đứng chung khung hình với Đỗ Mỹ Linh trong ngày cưới, nhan sắc 19-10 của cả hai khiến dân tình u mê. Đang trong những tháng cuối thai kỳ nhưng Thu Hoài vẫn rạng rỡ, sắp xếp thời gian đến chung vui với Đỗ Mỹ Linh. Trong ảnh, Đỗ Mỹ Linh đặt lên bụng bầu Thu Hoài tạo dáng và tiện xin vía. Con dâu bầu hiển tranh thủ, mong xin vía thành công. Mắt ta Thu Hoài hào hứng đáp, đi ăn cưới là nhà vía bầu ngay, nhà là dính luôn nha. Chúc cô dâu trăm năm hạnh phúc và sẽ luôn rạng rỡ thế này nhé. Tiết lộ về chuyện tình yêu với con trai bầu hiển, Đỗ Mỹ Linh chia sẻ, Linh và anh Quang may mắn khi có được sự chấp thuận của hai bên gia đình. Sự yêu thương vun vén từ bạn bè hai bên. Mong rằng trên chặng đường phía trước, mọi người sẽ luôn ủng hộ và chúc phúc cho hai đứa mình. Trong tiệc cưới, Chủ tịch câu lạc bộ Hà Nội đã thổ lộ với vợ, đáng lý ra anh sẽ có kế hoạch, lộ trình, thế nhưng đứng trước em đầu óc anh trống rỗng. Chẳng nghĩ được gì. Đó là khoảnh khắc anh nhận ra rằng khi chúng ta sống với nhau một cách tự nhiên thì chúng ta sẽ thoải mái nhất và em chính là người định mệnh của anh. Và anh có ngày hôm nay, anh yêu em và luôn luôn như thế. Khán giả nóng lòng chờ ngày cặp đôi sớm thông báo tin vui đến người hâm mộ.